cái này mưa nhiều nha các bạn, mưa nhiều cống nó chảy rất là ghê nha, quá nước luôn rồi, biển là cũng hơi thấp, có mấy đứa mình xuống nó còi cả cống nha. Buồn buồn mà ở nhà không có làm gì chạy ra đây coi qua lại cổng trời. Trên này cũng có mấy anh cũng đi coi rất là đông nha. Quá tỉ rồi. Bình với rác quá nhiều nha các bạn. Ôi, dở cho qua nha các bạn. Rồi trời rồi, chạy mà đo mà nghe chơi vậy.
ta đang chạy tới mình nó ra ga thôi là được luôn rồi. Không có nổi á, lũ nữa. Không có nổi. Rồi vậy là nó lũ vô đây đậu vậy.